KACM lần đầu đích thân phát ngôn sau loạt lùm xùm. Ồn ào Jack và KACM có vẻ như chưa có dấu hiệu kết thúc. Chỉ một ngày trước, thông tin KACM đang rơi vào trạng thái tiêu cực, có thể trầm cảm được chia sẻ càng khiến dân mạng xôn xao. Giữa thời điểm này, chàng ca sĩ cũng lần đầu tiên lên tiếng sau một thời gian công ty đại diện phát ngôn. Cụ thể, KACM cảm ơn người hâm mộ đã luôn đồng hành. Tuy nhiên, suốt một dòng trạng thái dài không hề nhắc đến Jack. Thời gian vừa qua, người mà Khánh nghĩ đến nhiều nhất chính là các cậu. Những người luôn bên cạnh làm nên KACM ngày hôm nay. Thời gian qua có lẽ mình là người khiến các cậu tổn thương nhiều nhất. Mọi chuyện đúng sai, hãy để thời gian cho ta câu trả lời xứng đáng. Rồi sẽ có những người ra đi và người ở lại. Khánh đều tôn trọng lựa chọn các bạn. Đứng tại thời điểm này, Khánh chỉ muốn gửi đến lời cảm ơn chân thành tới những người đã lựa chọn ở lại, lựa chọn tiếp tục tin tưởng và chờ đợi. Dạy cho Khánh đâu là tình yêu thật lòng, người Khánh trân quý suốt cả cuộc đời. Cuộc đời này vốn dĩ có những khó khăn không thể đoán trước, nhưng chỉ cần ngoảnh mặt lại, vẫn nhìn thấy người thương mình vẫn luôn bên cạnh. Vậy thôi cũng có thể yên tâm bước tiếp rồi. Jack đáp trả cực căng. Trong khi đó, sau thông tin người anh em đồng cam cộng khổ một thời có dấu hiệu trầm cảm, Jack cũng lên tiếng cực căng. Jack viết, cậu bạn ấy được ra ngoài chia sẻ với fan với anh em bạn bè rằng mình bị trầm cảm lúc khủng hoảng. Vậy nếu đổi lại bạn ấy bị tấn công, bị ghét bỏ, dồn ép những tin đồn không có vài tháng trước kiểu như tôi, chắc bạn ấy phải hắt thêm 3 mạng để vượt qua trò chơi này. Động thái này có thể thấy mâu thuẫn giữa hai chàng trai đang lên đến đỉnh điểm. Mới đây nhất, các fan đã phát hiện Jack đã xóa bỏ tên công ty ra khỏi profile trang cá nhân của mình. Cụ thể trên Instagram, nam ca sĩ đã xóa bỏ hoàn toàn những bức ảnh chung cùng KACM. Bên cạnh đó, ở phần theo dõi người dùng Instagram, nếu trước đó Jack từng bấm follow 3 tài khoản Instagram là công ty ICM và KACM và hot streamer Mitty, thì hiện tại anh đã hủy theo dõi toàn bộ. Mẹ ruột của Jack tiết lộ xót xa qua tâm thư. Mới đây, mẹ Jack đã viết một tâm thư xúc động gửi con trai mèo Jack khiến dân tình đặc biệt chú ý. Ngoài những lời hạnh phúc khi được ở cạnh chăm sóc, bảo vệ con trai sau 9 tháng rời xa, mẹ ruột Jack cũng tiết lộ con trai là người sống tình cảm, không ít lần rơi nước mắt trong những lần về thăm gia đình. Đặc biệt trong những ngày hợp tác với phía KACM, Jack phải nhiều lần lén gọi và nhắn tin cho gia đình vì sợ ai đó đọc được. Mẹ Jack tiếp tục khẳng định những gì con trai nói là sự thật. Chân tình và dối trá là hai bước song song. Chân tình chắc chắn sẽ gặp nhiều trắc trở, vì dối trá nó sẽ vẽ lên muôn ngàn hướng đi. Nhưng trên đời này có rất nhiều người, họ có sự công bằng và chính kiến. Không chỉ thế, mẹ Jack còn tiết lộ nam ca sĩ đã giảm tận 6 kg sau 10 ngày ồn ào nhưng hiện tại đang dần hồi phục. Chúng tôi vẫn đang cập nhật liên tục các thông tin liên quan về chuỗi sự việc này, nên mọi người đừng quên đăng ký kênh của Sài Gòn TV để nhận được thông tin mới nhất nhé!